Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Những ai từng luyện kiếm đều biết Vạn Kiếm Quy Tông là chiêu thức khó chịu nhất. Chỉ cần có cao thủ dùng chiêu thức này, toàn bộ phi kiếm trong phạm 600 dặm đều sẽ bị triệu hồi đi. Giá của một thanh phi kiếm bình thường cũng có thể khiến những người luyện kiếm cấp thấp cạn túi. Cho nên mỗi lần Vạn Kiếm Quy Tông xuất hiện trong giang hồ đều khiến cho vô số người luyện kiếm hắn vừa vét sạch tiền trong túi để mua một thanh phi kiếm hạ cấp, còn chưa kịp khua khoáng ra ai đã bị chiêu thức chết tiệt Vạn Kiếm Quy Tông triệu hồi đi mất. Hắn nhìn theo thanh kiếm bay xa, vừa đau lòng vừa tức giận. Tên luyện kiếm đáng chết, ra ngoài không tự mình mang kiếm lại đi dùng Vạn Kiếm Quy Tông. Vì quá kích động, hắn bèn thần hành thuật thì đuổi theo, trả lại phi kiếm của ta đây. Hắn thề từ khi tu tiên đến giờ chưa bao giờ dùng thần thuật nhanh đến vậy. Trong cơn tức giận, hắn điên cuồng tiêu hao chân khí, nhưng tất cả đều không thể so sánh với nỗi đau mất đi thanh phi kiếm. Hắn vô cùng suy sụp, tu tiên, tu cái con khỉ ấy. Hàng ngày phải dậy sớm hơn gà, ngủ muộn hơn chó, ngày nào cũng phải luyện công. Để kiếm tiền, hắn đã lăn lộn làm đủ mọi nghề, vét sạch tiền tiết kiệm 800 năm mới mua được một thanh kiếm đèo. Hủy diệt đi, hắn không muốn tu tiên tu tiếc gì nữa. Đánh được thì đánh, không đánh được thì làm lại từ đầu. Nơi tập hợp những thanh phi kiếm nhìn thì gần nhưng thực ra rất xa. Hắn đổi mãi mới nhìn thấy bóng dáng của những thanh phi kiếm. Gãy hết rồi, gãy hết cả rồi. Hắn niệm kiếm quyết, cố gắng kích hoạt khế ước giữa mình và phi kiếm. Xe cũ, mày ở đâu? Xe cũ, trong tiếng kim loại răng rắc vỡ vụn. Một thanh kiếm dài màu đen run rẩy bay về phía hắn. Từng bước một, vừa bay đến tay bạn, nó đã vỡ thành 8 mảnh. Trái tim đang treo lơ lửng của hắn như chết lặng. Mắt hắn đỏ hoe nhìn lên trên, muốn nhìn xem là tên kiếm sĩ chết tiệt nào đã dùng Vạn Kiếm Quy Tông. Trung tâm, nơi có nhiều mảnh kiếm vỡ nhất, hắn thấy một bóng người duyên dáng nằm trên mặt đất. Không nghi ngờ gì nữa, đây chính là người đã dùng Vạn Kiếm Quy Tông chết tiệt đó. Nếu là lúc khác, có lẽ hắn sẽ thấy cô gái này rất xinh đẹp. Nhưng hiện tại, hắn chỉ muốn đòi lại công đạo cho thanh kiếm của hắn. Chết rồi thì tốt, nếu còn chưa chết, hắn sẽ tiễn nàng ta đi luôn. Hắn cầm một thanh kiếm miễn cưỡng còn nhìn ra hình hài, tiến lên trước. Khi thanh kiếm kề trên cổ, người kia đột nhiên tỉnh dậy. Nàng ta chớp mắt hỏi: "Ngươi là đệ tử của Ma Tông à?" Hắn lắc đầu. "Vậy ngươi có phải đệ tử yêu môn không?" Hắn lại lắc đầu. "Vậy ngươi là ai?" Hắn giơ mảnh kiếm vỡ trong tay lên. "Ta là chủ nhân của thanh kiếm này. Ngươi cướp thanh kiếm của ta." Kiếm đạo sĩ mím môi, nhấn mạnh nói: "Chỉ là mượn thôi." "Vậy ngươi trả lại kiếm cũ của ta." Kiếm đạo sĩ lại chớp mắt, chân thành nói ra sự thật: "Kiếm của ngươi đã chết rồi." "Của ngươi mới chết ấy, kiếm của ta đúng là đã chết rồi. Nếu không thì ta đã không phải dùng Vạn Kiếm Quy Tông." Hắn đỏ mắt gào lên: "Trả kiếm cho ta." "Không phải kiếm vẫn nằm trong tay ngươi sao?" Hắn siết chặt mảnh kiếm vỡ trong tay. "Ngươi nghĩ mình hài hước lắm đúng không?" Khi cảm thấy mảnh kim loại lạnh lẽo đè mạnh hơn lên cổ, kiếm đạo sĩ yếu ớt thức thời nhận sai: "Ta có thể đền cho ngươi." Hắn sắp bị nàng ta chọc cho tức chết. "Ngươi lấy gì để đền cho ta? Ngươi có biết ta vì thanh kiếm này mà đã phải cố gắng biết bao nhiêu ngày đêm không? Ngươi có biết ta vì thanh kiếm này mà suýt xa vào con đường không đứng đắn không hả? Ta có thể bồi thường nhiều hơn." Hắn buông lỏng thanh kiếm trong tay ra. "Ta và nó có rất nhiều tình cảm kỷ niệm." "Ngươi muốn bao nhiêu?" 10 tỷ linh thạch thượng hạng." Hắn nói. Hắn nghĩ nếu có từng ấy tiền thì hắn có thể một bước lên mây. Vạn Tiễn Quy Tông không phải chiêu thức người thường có thể dùng được. Sư phụ nói chỉ có những kiếm đạo sĩ ẩn giật mới có thể dùng được mà thôi. Mà kẻ như vậy thì những người ở dưới cửu thế thậm chí còn chưa từng nghe nói đến. Người phụ nữ này có lẽ là thế hệ sau được phải xuống đây. Thế. Nàng ta chắc là giàu lắm. Lúc này trong mắt cô gái lộ ra một chút mờ mịt. "Ngươi có biết mình đang nói gì không đó? Con số có thể hơi lớn." Hắn đành xuống nước. 1 tỷ không thể ít hơn được nữa. "Ngươi giết ta luôn đi." Người phụ nữ nhắm mắt lại, khuôn mặt dứt khoát như muốn chết đi luôn cho hắn xong. Hắn đành nhượng bốc. "Vậy ngươi có thể bồi thường bao nhiêu?" "Nhiều nhất là 1 triệu linh thạch thượng phẩm." Hắn lập tức ném mảnh kiếm vỡ trong tay ra xa. "Thành giao." "Tiền đâu?" "Mẹ nó bị hớ rồi." Xuân Tuyết đau đớn nhắm mắt. "Trong nhẫn không gian của ta." Hắn chạy tới định lật nhưng lại bị đối phương rào trước. "Ta không muốn ai nhận được nhẫn của ta cũng mở ra được, nên phải có chân khí của ta mới mở được." "Vậy chân khí của ngươi đâu?" Xuân Tuyết không nhúc nhích. Kẻ mù cũng nhìn ra. "Ta không thể di chuyển được." "Vậy thì sao? Vậy nên ngươi đưa ta đi trước đã." Xuân Tuyết sợ nhiều chủ nợ tìm đến hơn. Nếu kẻ nào cũng tham lam giống như thằng nhóc này, nàng ta không có nhiều linh thạch để đền như thế đâu. Không có gì. Hắn vác nàng ta trên lưng, dùng thần hành thuật chạy về. Hắn cũng biết không nên ở lại nơi này lâu, lát nữa lại có người đến đòi chia tiền thì cũng không hay. Trên đường hắn chủ động hỏi: "Ngươi vừa đánh nhau với ai vậy?" Nghe vậy, Xuân Tuyết mặt mày hớn hở: "Ta bỗng nhiên gặp được thiên ma, phải liều cả cái mạng này mới thắng được hắn." Nghe thế thì toát hết mồ hôi hột. Quả nhiên đối thủ của người có Vạn Tiễn Quy Tông thì cũng không thể là người bình thường được. Tin hắn dẫn một người phụ nữ về cứ vậy lan truyền khắp tông môn. Một sư huynh sư tỷ hắn đều chen chúc trước cổng viện nhỏ của hắn xem náo nhiệt. "Hạt Dư, khi nào thì ngươi cho bọn ta uống rượu mừng đây?" Đúng vậy, ngươi cũng nhiều tuổi rồi. Tu tiên thì không tu được,
Chẳng bằng cưới lấy một cô vợ, sinh một thằng cu mập mạp lại tốt. Có khi tư chất của đứa nhỏ còn tốt hơn người đó. Một vị sư tỷ đứng ở cửa, nhìn ngó người phụ nữ mặt mày lấm lem bên trong. Nhưng mà sư đệ này, mắt thẩm mỹ của người cũng chẳng ra phải tìm một đạo lữ chứ. Một kẻ phàm tục như vậy không chịu được thể phách của người tu tiên như chúng ta đâu. Xuân Tuyết được hắn đặt nằm trên ghế tựa, chẳng biểu lộ ra điều gì. Ngược lại, hắn lại cảm thấy kỳ lạ. Những người này mắt mù hết rồi sao? Đối phương của thật hiện giờ không có chút chân khí nào, nhưng sao mấy người lại có thể chê bai được thân hình này, khí chất này chứ? Nếu kiếm đạo sĩ này không nói dối, đến cả kẻ địch của giới tu tiên như thiên ma ngoại vực cũng chết dưới tay nàng ta, thì đợi đến khi nàng ta khôi phục được tu 6, chỉ cần vất tay thôi cũng có thể khiến bọn họ hồn phi phách tán. Đến lúc đó hắn lại phân vân suy nghĩ nên đồng quy vu tận với hay họ, là cắt đứt quan hệ sư môn. Nghĩ đến đây hắn bèn đóng cửa lại, quay đầu lại thấy Xuân Tuyết nằm lắc lư trên ghế bập bênh. Nhìn cái gì mà nhìn, trả tiền đây. Hắn ngồi xuống chiếc ghế đầu nhỏ bên cạnh nàng ta, tiện tay kéo cánh tay ngọc ngà của Xuân Tuyết lên. Bàn tay trắng trẻo mảnh khảnh, ngọc ngà, sơ vừa mềm mại vừa mịn màng. Không hổ là kiếm tiên có tu 6 thâm sâu. Nhưng chiếc nhẫn thì sao? Hắn cau mày hỏi, ngươi làm gì vậy? Ta sợ người chạy mất, là chủ nợ của nàng ta nên hắn đưa nhẫn cho ta cầm. Như vậy nếu ngươi định chạy thì cũng phải cân nhắc thêm. Xuân Tuyết gật đầu, mắt nhìn xuống phần bụng dưới của mình. Đấy, ở đó, nhìn vào vòng eo của nhỏ nhắn mềm mại của Xuân Tuyết, sắc tâm của hắn nổi lên. Ta sờ vào đấy nhá, ngươi cứ tự nhiên. Hắn trợn mắt, đây mới là mục đích chính. Ngươi dạy cho nữ kiếm đạo sĩ một bài học. Nhìn lên lại thấy đối phương bày ra khuôn mặt thỏa mãn, như một con mèo được vuốt ve. Lấy được nhẫn, hắn bèn truyền linh khí vào đó. Nhưng đúng như lời đối phương nói, linh khí của hắn giống như gặp phải một bức tường cao sừng sững. Thấy miếng ăn đến miệng rồi còn không ăn được. Đến khi nào ngươi mới hồi phục lại được linh khí? Hắn rất để tâm đến 1 triệu linh thạch của mình. Tiền đến tay mới là tiền. Có tiền hắn mới có thể đi mua thêm một thanh phi kiếm nữa. Nữ kiếm sĩ lại lắc lư trên ghế bập bênh. Ta không biết, có thể là ngày mai, cũng có thể là hàng trăm năm sau. Ngươi cũng thấy đấy, đối thủ của ta rất mạnh. Hắn mất mạng, còn ta mất toàn bộ tu 6. Mặt hắn xám xịt. Vậy thì sao? Xuân Tuyết nhèo mắt, vẻ mặt danh mãnh. Vậy nếu ngươi có thể giúp ta tìm một số thứ để ta hồi phục lại, thì ta có thể trả tiền cho ngươi sớm hơn. Hắn chỉ đành gật đầu, ngươi nói đi. Phượng huyết quỳnh chi, thiên huyền băng tủy, quả linh nguyên, cửu chuyển hoàn hồn thảo. Kiếm cho ta những cái này trước đã. Nói như gọi đồ ăn ấy nhỉ? Hắn nhìn đối phương bằng vẻ mặt đầy nghi ngờ. Hắn tu tiên lâu như vậy rồi, nhưng chưa bao giờ nghe về những thứ đó cả. Nhưng bây giờ không thể để đối phương biết mình là kẻ nhà quê không biết gì phết. Nói xong không đợi đối phương trả lời, hắn đã đứng dậy đi ra ngoài, chuẩn bị đi tìm sư tỷ để hỏi thăm. Cả tông môn ngoại trừ các trưởng môn và sư phụ, thì còn có nhị sư tỷ là người quản lý. Nhị sư tỷ hiểu rất rõ về những linh thảo này. Khi hắn đi tìm nhị sư tỷ, nàng ấy đang trồng mông tỉa lá cho một cây linh thảo. Ma sư tỷ, nàng ấy giật nảy cả mình. Thấy người đến là hắn thì tức giận hỏi, có chuyện gì? Ta muốn hỏi thăm sư tỷ chút chuyện. Nói đi. Sư tỷ lại vùi đầu tỉa lá. Không biết sư tỷ đã từng nghe nói đến 4 thứ Phượng huyết, thiên huyền băng tủy, của linh nguyên, cửu chuyển hoàn hồn thảo chưa? Sư tỷ đứng dậy, quay người lại. 3 thứ đầu tiên ta chưa từng nghe qua. Ta mới chỉ nghe qua về cửu chuyển hoàn hồn thảo, nhưng thứ này chỉ có ở Trung Thiên Thần Châu xa xôi. 100 năm mới có một cây. Có người ra giá 100 triệu linh thạch còn không mua được. Mà mấy thứ này có liên quan gì đến chúng ta? 100 triệu, 100 triệu. Con số này bỗng quay mòng mòng trong đầu hắn. Mẹ nó, hắn đòi nàng ta 1 triệu, còn phải mời nàng ta ăn của ngon vật lạ 100 triệu. Đúng là mặt dày. Hắn giận dữ quay lại tiểu viện. Đồ dối trá, ta chỉ muốn ngươi trả ta 1 triệu. Ngươi lại muốn ăn 100 triệu của ta. Cái gì? 100 triệu? Tuyết Xuân vô cùng ngạc nhiên. Làm sao bây giờ? Ta không thể hồi phục được. Vậy thì ngươi đi chết đi. Hắn rút dao ra. Chờ đã, khát vọng sống của Xuân Tuyết rất mạnh mẽ. Ta trả nợ theo cách khác được không? Hắn vô tình nói, định hứa hẹn kiếp này lấy thân trả nợ, hay kiếp sau làm trâu làm ngựa. Ta dạy ngươi một số thuật pháp để trả nợ được không? Hắn nghĩ ngợi. Thứ kiếm tiên cấp bậc này dạy chắc chắn không tầm thường. Vì vậy, hắn vui vẻ chấp nhận phương thức trả nợ này. Trời vẫn chưa sáng, hắn đã bị lay dậy. Ngủ gì mà ngủ, thức dậy luyện công đi. Hắn mơ màng lật người, đại tỷ, để ngày mai rồi luyện, ta buồn ngủ quá. Tuổi này rồi mà ngươi vẫn còn ngủ được. Có tiền mua kiếm chưa? Luyện được thuật pháp chưa? Cứ như vậy khi nào mới tu được thành tiên? Đừng lải nhải nữa, đừng lải nhải nữa. Lại, phiền chán đứng dậy luyện công. Luyện bây giờ đây. Chúng ta luyện gì vậy? Sư phụ, hành quân chiến đấu. Đầu óc còn đang mơ màng nên hắn ngơ ngác hỏi lại. Hành quân chiến đấu là gì? Là người vừa có thể thi triển thần hành thuật, vừa có thể thực hiện các động tác khác. Xuân Tuyết búng ngón tay. Ví dụ, người vừa có thể ăn vừa có thể dùng thần hành thuật, vừa thi triển thần hành thuật vừa ngự kiếm. Nghe đến đây, hắn bỗng bừng tỉnh. Mẹ nó, thần kỳ dữ vậy. Từ tập trung hết sức để thi triển thuật pháp, thi triển mà không cần kết ấn, mạnh lên nhanh như phim. Chẳng vậy thì sao? Xuân Tuyết mặt mày hớn hở. Để thi triển thần hành thuật cần bao nhiêu bước? 4 bước. Đầu tiên tập trung tinh thần và khí, điều khiển chân khí lan ra khắp cơ thể rồi
mượn lực biến hưởng gió, địa thế, trời đất biến thành lợi thế của riêng mình. Tiếp theo là phác thảo chú văn, hòa chân khí và linh khí vào làm một. Thân nhẹ như gió, sau đó có thể thoát cái biến mất. Chân không chạm đất, bây giờ ta sẽ dạy ngươi. Thêm một số chi tiết ở bước thứ 3. Lấy ngọc thạch ra, một lát sau, hắn nhìn kết cấu phù văn loằng ngoằng trước mắt. Ngươi gọi đây là một chút à? Hắn cầm ngọc thạch nhìn phù văn bên trên, rồi lại nhìn Xuân Tuyết. Cuối cùng cũng nhận ra khoảng cách giữa người với người còn lớn hơn cả khoảng cách giữa người và chó. Phù văn là một loại chữ viết có sức mạnh được sử dụng trong phép tu tiên giới, bắt nguồn từ việc nhân hoàng tạo ra tiên thiên bát quái. 8 phù văn đại diện cho 8 bát quái, là nguồn gốc của những loại phù văn đang được sử dụng hiện giờ. Sau đó, tất cả các phù văn khác đều phát triển từ đó. Kết cấu phù văn trước mắt mặc dù không cao thâm như phù văn nguyên thủy, nhưng đối với hắn thì chẳng khác nào học sinh tiểu học bỗng phải làm toán giải tích. May mắn thay, trí tưởng tượng không gian của hắn cũng không chỉ là tay cầm ngọc thạch tay hơi run rẩy. Ngọc thạch rất đắt, bình thường luyện phác thảo phù văn, ngay cả giấy bút hắn cũng không nỡ dùng, mà thường chỉ vẽ trên cát. Sau khi chắc chắn mới dùng ngọc thạch xác nhận thành bại. Vì sự phức tạp của phù văn này khác xa với những gì có thể thể hiện trên giấy nên hắn đành cắn răng nhặt một khối ngọc thạch, bắt đầu phác thảo phù văn của riêng mình. Ánh sáng dần xuất hiện nơi chân trời. Xuân Tuyết đang ngủ mơ màng, ngước mắt nhìn thì đã thấy hắn đang đứng trước cửa, kéo quần. Ngươi thể hiện khá tốt đó, tiền công ta đã đặt trên bàn, ta phải đi học buổi sáng. Không có việc gì thì đừng ra ngoài. Xuân Tuyết gật đầu, nhưng vẫn thấy có chỗ nào đó sai sai. Nàng ta nhìn lên bầu trời, có chút nghi ngờ, gà vẫn chưa gáy mà. Người giới cửu thế đều ganh đua như vậy sao? Nàng ta tò mò đi về phía trước bàn bày đầy ngọc thạch, muốn xem cái gọi là tiền công là gì. Ngày 28 tháng 7 năm Giả Thần, hạt dưa đã luyện thành. Phép thuật chiến đấu hành quân của Xuân Tuyết kiếm tiên, khấu trừ nợ 990.000 linh thạch thượng phẩm. Mong Xuân Tuyết sau này tiếp tục cố gắng sức trả hết nợ sớm. Xuân Tuyết mỉm cười, một cái thuật phép đã được khấu trừ 990.000, trả nợ 10.000 còn lại dễ như ăn bánh. Nàng ta cẩn thận cất tờ ghi chú lại và nhét vào thắt lưng. Xuân Tuyết làm xong, mới nhận ra những thứ viết trên ghi chú có ý nghĩa gì. Sao đã luyện thành công rồi? Ngay cả bản thân nàng ta cũng phải mất 2 ngày mới miễn cưỡng làm quen được với phù văn. Thằng nhóc này không phải luyện được một tí, đã nghĩ mình học được rồi đấy chứ. Xuân Tuyết cầm một khối ngọc thạch lên xem. Kết cấu ở giữa của khối ngọc sẽ ghi lại tiến độ hoàn thành của lần phác thảo phù văn cuối cùng. Kết cấu trong khối ngọc thạch này còn chưa được một nửa. Xuân Tuyết tò mò nhìn từng khối một. Thay đổi khá rõ ràng, nó tăng dần theo thứ tự trên bàn, đến khi cầm khối cuối cùng. Tuyết Xuân vô cùng ngỡ ngàng. Dòng phù văn trong khối ngọc thạch xoay chậm chậm, không hề kém khối nàng ta đã làm trước đó. Xuân Tuyết gãi mặt, không thể tin được, tên nhóc này lại học nhanh hơn nàng ta. Chỉ mất một đêm. Ánh mắt Xuân Tuyết bỗng nhiên lung lay, rồi phủ nhận. Không phải một đêm, ngọc thạch trên bàn có hạn. Thằng nhóc này chẳng những mua thanh kiếm rách trong đống phế thải, mà ngay cả ngọc thạch dùng để luyện tập phù văn cũng là sản phẩm lỗi trong sản phẩm lỗi. Ngọc thạch tốt có thể được sử dụng nhiều lần, nhưng dùng loại này thì nhiều nhất chỉ luyện tập được 3 đến 5 lần, sau đó sẽ bị nứt. Trên bàn có tổng cộng 12 viên ngọc thạch. Cũng có nghĩa là tên nhóc này đã luyện tập tối đa 50, 60 lần một đêm. Khi hắn đến quảng trường, các sư huynh sư đệ đã sớm tản ra ngồi vào vị trí. Chính Dương Tông không phải là môn phái lớn, chỉ là tông môn tu tiên nằm trong góc giới cửu thế. Số lượng đệ tử không nhiều. Cái gọi là quảng trường tụ linh là một nơi linh khí dồi dào được tông môn dùng trận pháp để tạo ra. Nồng độ linh khí cao hơn khoảng 20% so với môi trường bình thường. Theo sự hấp thụ của đồ đệ trong tông môn, thì nồng độ linh khí tích trữ được cũng dần dần giảm xuống mức bình thường. Phải mất một thời gian để tập hợp lại linh khí. Vậy nên quảng trường tụ linh chỉ mở cửa trong 2 giờ mỗi ngày. Và thời gian học buổi sáng là thứ không thể thiếu với đệ tử Chính Dương Tông. Không ít đệ tử đều vừa cầm linh thạch trong tay vừa vùi đầu khổ luyện. Món nợ 30.000 để mua kiếm luôn đè nặng trong lòng hắn. Hắn tiết kiệm tiền để mua phi kiếm, nên trước giờ chưa tiêu linh thạch cho những thứ này. Ta muốn tu luyện, đừng làm phiền ta. Hắn nhắm mắt lại, thi triển tâm pháp Chính Dương, tâm trí nhanh chóng bình lặng lại, cảm nhận linh khí quanh thân, đến khi thực sự cảm nhận được tu sáu của mình đang tăng lên một cách ổn định, hắn mới cảm thấy mình đang thư giãn, chứ không phải tiếp tục làm trâu làm ngựa. Khi buổi sáng kết thúc, hắn vỗ mông đứng dậy, vui sướng, định quay về xem Kiếm Tiên đại nhân có nghĩ ra được cách nào khác không. Hắn ngước nhìn lên thì thấy một chàng trai đang nhìn mình với vẻ mặt chán nản. Hắn nghi ngờ hỏi, Bạch sư đệ có chuyện gì không? Luyện khí 5 năm, luyện kiếm 3 năm, mặc dù tu tiên tông môn không giống như trong học phủ mỗi năm kiểm tra một lần, nhưng các sư huynh sư tỷ năm đó vào tông môn cùng lúc với huynh đã xuất sư và tỏa sáng trong từng lĩnh vực của họ hết rồi. Đại sư huynh luyện chế đan dược, nổi tiếng bán chạy khắp nơi. Linh thảo do nhị sư tỷ trồng cung không đủ cầu. Sư huynh rèn đúc vũ khí đi khắp nơi nhận đơn chế tạo vũ khí. Hiện tại cũng vô cùng giàu có. Ngay cả sư huynh rèn luyện thể phách cũng trở thành cao thủ tông môn, được nhiều người săn đón. Chỉ có huynh tu tiên 8 năm, nếu còn không xuất môn sẽ trở thành
Đại sư huynh có thâm niên nhất trên quảng trường tụ linh, Bạch sư đệ trước mặt hắn đây có thiên phú rất tốt. Hắn vẫn đang ở luyện khí kỳ, mà hắn ta sau khi nhập môn 3 năm đã lên đến trúc cơ kỳ. Thất thoáng dáng vẻ của đệ tử đệ nhất chính Dương Tông, giờ đây tiểu tử này đang nhìn hắn chằm chằm. Sư huynh hạt dưa, nếu huynh đã quyết tâm trở về cõi trần, Minh Nhật xin huynh đừng đến quảng trường nữa. Linh khí trên quảng trường có hạn, người này hấp thụ thêm một phần thì người kia phải hấp thụ ít đi một phần. 2 tháng sau là tỷ thí của 4 đại tông môn vì lợi ích của mọi người, xin sư huynh hạt dưa nhường chỗ. Xa xa có tiếng phụ họa. Rõ ràng hắn ta không phải người duy nhất nghĩ như vậy, vừa tu luyện xong nên các đệ tử vẫn chưa giải tán, thấy nơi này có náo nhiệt nên lũ lượt kéo đến xem. Mà là người trong cuộc như hắn lại chỉ coi như không. À, ngươi là nhất sau đó đẩy ra Bạch sư đệ ra, đi ra ngoài, để lại đám đông hoang mang không biết chuyện gì vừa xảy ra trên quảng trường. Một bóng người chắp tay sau lưng đứng nhìn mọi thứ, cho đến khi hắn bước ra mới nhẹ nhàng gọi một tiếng, hạt dưa. Hắn ngước nhìn lên, đã sững sờ. Sư phụ, hắn bị bỏ rơi nên sư phụ đã nhặt hắn về nuôi. Số lần hắn gặp sư phụ không nhiều. Con đường tu tiên quan trọng nhất là tích lũy dần theo thời gian. Sư phụ chỉ có tác dụng ở giai đoạn đầu khi các ngươi khai phá lĩnh hội. Và trình độ của hắn rất thấp, nên ngoài phương pháp luyện khí tâm cơ bản thì chỉ tập trung vào các kỹ thuật đơn giản hàng ngày. 8 năm nay hắn chỉ làm 2 việc luyện khí và luyện kiếm. Thỉnh thoảng gặp vấn đề, hắn mới chủ động đi tìm sư phụ để hỏi. Đây là lần đầu tiên sư phụ chủ động tìm hắn trong suốt những năm qua. Có chuyện gì xảy ra sao? Chân Dương đưa hắn đến phòng nghỉ, nở nụ cười dịu dàng hỏi thăm hắn. Hạt dưa đã mua được phi kiếm chưa? Giấy phép ngự kiếm của hắn là thanh kiếm là do chính tay ông ấy trao cho. Thuật ngự kiếm vốn phải tự mình học lấy. Dù ngự kiếm không tốt, không cẩn thận cắt cổ mình thì cũng là do kẻ đó đáng đời. Nhưng ngự kiếm trong tông môn thì ảnh hưởng đến người khác nữa. Nếu là không thể khống chế được phi kiếm của mình thì môn hạ đệ tử trong Chính Dương Tông không được phép ngự kiếm trong tông môn. Hôm kia vừa phát giấy phép, hôm qua hắn đã đi mua phi kiếm. Nhưng lạ là ra ngoài một chuyến cuối cùng lại không mua kiếm, mà vác một người phụ nữ trở về. Điều này không khỏi khiến người ta nghĩ linh tinh. Ngươi động phàm tâm rồi sao? Nghe sư phụ hỏi, hắn bỗng thấy tủi thân. Thanh phi kiếm vừa mua đã bị người ta lấy đi bằng Vạn Kiếm Quy Tông. Hắn đã đoán được chuyện này. Nếu để người trong tông môn biết được sẽ chê cười thế nào. Nhưng đây không phải điều quan trọng nhỉ. Quan trọng nhất là Xuân Tuyết không chỉ hại một mình hắn. Chuyện này truyền ra ngoài sẽ thu hút sự chú ý. Đến lúc đó thân phận của Xuân Tuyết bị nghi ngờ thì hỏng. 1 triệu của hắn nhất định sẽ không để chuyện này xảy ra. Ta chưa mua, kiếm tốt đắt quá. Chân Dương chân nhân ngạc nhiên. Ta thấy bình thường ngươi chăm chỉ lắm mà. Nếu làm việc chăm chỉ có thể giàu được thì trên thế giới này đã không còn người nghèo nữa. Đúng vậy. Chân Dương chân nhân hiểu biết gật đầu. Không mua được cũng không phải là không tốt. Chân Dương chân nhân mỉm cười nhìn hắn chằm chằm. Ngươi còn nhớ vì sao ban đầu ngươi lại chọn con đường này không? Còn nhớ chứ? Đôi mắt ngươi ánh lên kỷ niệm. Lúc đó ở lễ nhận đệ tử, ngươi nói rất hào hùng, ngự kiếm cười gió, trừ bỏ ma quỷ. Vì nghĩa khí quyết tâm này của ngươi mà ta đã chọn ngươi trong số 10 đứa trẻ. Giờ ta hỏi lại ngươi, quyết tâm này của ngươi có thay đổi không? Được. Chân Dương chân nhân vuốt râu mỉm cười. Đệ tử của Chân Dương ta phải có ý chí kiên định như vậy. Nói xong, Chân Dương chân nhân thản nhẹ. Nhưng ngươi đã từng nghĩ rằng bản thân có thể không có tài năng ở lĩnh vực này chưa? Hắn gật đầu. Sư phụ, người không cần nói khéo như vậy đâu. Sư phụ chủ động đến tìm hắn nhất định là có ý khác. Kết hợp với lời của các sư đệ sư muội vừa rồi, hắn cũng đoán được hẳn là không có gì tốt. Chân Dương thở dài nói. Vậy ta sẽ nói thẳng. Hạt dưa, ngươi cũng biết trong tông môn không chỉ có mỗi mình ta là sư phụ. Tông môn bồi dưỡng các người cũng không phải là không có yêu cầu gì. Luyện đan có trách nhiệm của luyện đan, luyện kiếm có trách nhiệm của luyện kiếm. Ngươi có biết sau khi luyện thành kiếm đạo sĩ, ngươi cần phải gánh vác nghĩa vụ gì không? Ta biết, trở thành cao thủ của tông môn, bảo vệ tông môn bình an. Chân Dương chân nhân đau đớn nhắm mắt lại. Ngươi có thể tưởng tượng nếu một ngày tông môn xa cờ thất thế đến mức cần ngươi đến bảo vệ, chúng ta sẽ tuyệt vọng đến mức nào không? Hắn do dự. Hay là sự phụ cử nói uyển chuyển đi. Hạt dưa, ngươi chuyển hướng đi. Chân Dương cầm tay hắn. Học nghề như các sư huynh của ngươi, đóng góp cho tông môn, cũng coi như cho mình một lối thoát. Ngươi xem ngươi đại sư huynh luyện đan, bây giờ giàu nứt đổ vách. Linh thảo nhị tỷ ngươi trồng cũng rất đắt hàng. Giờ bọn họ đều mua được những mảnh đất trù phú của riêng mình ở phía sau tông môn. Ta thấy ngươi cũng thường làm việc cho chúng. Hay để sư phụ bảo chúng chỉ dạy ngươi nhé. Hắn mí môi im lặng. Luyện đan, rèn đúc, trồng thảo dược, pháp trận, những nghề thủ công này đều là một phần quan trọng của tu tiên. Nhưng bản thân hắn mỗi ngày đều chăm chỉ kiếm linh thạch như vậy, chỉ để thực hiện giấc mơ trở thành kiếm tiên. Nếu không thể trở thành kiếm tiên, kiếm thêm nhiều linh thạch hơn nữa cũng đâu có ý nghĩa gì. Ý của sư phụ rất rõ ràng, từ nay về sau, tông môn sẽ không dạy ngươi luyện kiếm nữa. Nếu vẫn chọn luyện kiếm, thì chẳng khác nào một học sinh tiểu học không có tài liệu, không có người hướng dẫn, mà chỉ hoàn toàn dựa vào sự hiểu biết của bản thân để thi vào đại học. Thấy hắn do dự, Chân Dương cúi đầu nói.
Nếu ngươi cảm thấy luyện đan rèn đúc mệt mỏi, sư phụ có thể giới thiệu ngươi đến một nơi. Lần trước cùng Hồng Hà tiên tử của Hợp Hoan Tông đến tông môn làm khách, tên nhóc này ngươi cũng may mắn được Hồng Hà tiên tử nhìn trúng rồi. Chỉ cần ngươi gật đầu, lập tức có thể trở thành bạn lữ song tu của Hồng Hà tiên tử. Đến lúc đó muốn công pháp gì mà không có, một dấu chấm hỏi lớn hiện ra trên đầu hắn. Ta đã nói là ta suýt sa chân vào con đường bất chính mà. Lần trước là tiên tử Lạc Vân, lần này là Hồng Hà tiên tử, chỉ là nàng tiên này thực sự hơi lớn tuổi. Hồng Hà tiên tử hình như lớn hơn đệ tử 300 tuổi. Chân Dương vội vàng chữa cháy. Ngươi chưa nghe? Nữ hơn 3 ôm 3 gạch vàng à? Hơn 300 ôm chọn kim đan à? Tuổi tác đối với người tu tiên chúng ta có là gì? Tu 6 của Hồng Hà tiên tử hiện giờ đang ở Nguyên Anh kỳ. Đến lúc người chết thì bà ấy vẫn trẻ trung. Nếu không phải tiên tử không thích ta thì làm gì có phần cho ngươi. Nhưng sư phụ, ngươi chắc ta đến không phải để trở thành lò luyện đan cho người ta chứ? Ngươi có năng khiếu đó sao? Chân Dương nghiêng người, dùng ngươi làm lò luyện đan để tu 6 trở về Nguyên Đan kỳ à? Sư phụ, người nói chuyện nghe đau lòng quá. Không phải ngươi bảo ta nói thẳng sao? Nhưng đệ tử không nghĩ người nói thẳng tẹt ra như vậy. Người phụ nữ người dẫn về là người phàm đúng không? Đều là bạn lữ. Phụ nữ phàm nhân sao có thể sánh với Hồng Hà tiên tử được? Đệ tử vẫn muốn tự mình tu hành. Lông mày Chân Dương dựng đứng hết cả lên. Chọn một trong 4 thứ: luyện đan, trồng dược. Nếu ngươi không biết mình phù hợp với cái gì thì thử học hết đi. Đây là kỳ vọng cuối cùng của tông môn đối với ngươi. Nếu ngươi vẫn kiên trì luyện kiếm, vậy sau sư chỉ có thể đưa người đến trấn giữ Khe Thiên Nguyên Ma thôi. Nơi này chẳng khi nào yên bình, trong nhà có heo cũng có thể thành tinh càn quấy một phen. Bên ngoài có ngoại vực thiên ma thỉnh thoảng giáng thế đổ sát nhân gian. Khe Thiên Nguyên Ma là nơi thiên ma ngoại vực giáng lâm tàn sát trần gian. Những người canh gác không chỉ phải chống lại ma khí, mà còn phải đối mặt với quái vật bị ma khí ăn mòn. Đừng nói là một kẻ mới nguyên khí kỳ như ngươi, ngay cả một người ở kết đan kỳ cũng không thể ở đó lâu được. Tông môn tu tiên ngày thường được phàm nhân cung phụng, nên bọn họ phải trấn giữ Khe Thiên Nguyên Ma. Ngươi tu luyện 8 năm. Nếu như còn muốn ở lại tông môn, thì đây chính là nhiệm vụ của ngươi. Trước đây hắn điên cùng tiết kiệm linh thạch để mua phi kiếm, cũng là để chuẩn bị cho ngày này. Nhưng hiện tại phi kiếm không còn nữa, chẳng lẽ phải dựa vào thanh kiếm sắt bình thường trong tay để đánh nhau với yêu ma Thiên Uyên sao? Hắn cắn răng lầm bầm thỏa hiệp. Đệ tử sẽ đi thử xem, vậy có phải tốt không? Chân Dương lại giãn cơ mặt ra, bày ra dáng vẻ tử ái. Hắn vừa đi, phòng nghỉ lại xuất hiện một người. Chân Dương, ngươi thật sự có tình cảm với đệ tử này. Đấy nhỉ, sao không nói với hắn các trưởng lão sắp đuổi hắn ra khỏi sư môn? Chân Dương mặt vô cảm nói. Dù không thành tài nhưng cũng là đệ tử của ta. Ta đã đưa nó lên núi, không thể để mặc nó được. Hơn nữa nó cũng không tệ như vậy. Luyện kiếm không giống những loại tu hành khác, cần tích lũy nhiều tài nguyên. Nó không có tài nguyên, cũng không có nền tảng, chỉ có thể dựa vào nỗ lực và thời gian. Ngoài việc lăn lộn đi làm khắp nơi, nó chỉ luyện tập. Nhưng điều này ông ấy đều nhìn thấy. Nhiều gánh nặng và lo nghĩ như vậy, mà 8 năm đã có thể thi triển kiếm quyết, như vậy đã là rất tốt rồi. Nhưng giới tu tiên không màng đến tình cảm. Tông môn không phải là tổ chức từ thiện, đệ tử tu luyện không được thì phải ngoan ngoãn tạo ra lợi nhuận, cũng coi như là góp phần cho việc xây dựng tông môn. Nếu không sẽ bị đuổi khỏi sư môn, đệ tử bị trục xuất, thậm chí còn phải gánh nợ trên lưng. Một số nợ lớn từ phí nuôi dưỡng của tông môn. Nếu không trả lại, sẽ bị buộc phải đến Thiên Nguyên Ma để trấn thủ. Nghe được lời của Chân Dương, người đó cười. Những lời này ngươi để mà tự lừa mình. Nếu thật sự thương đệ tử, sao không nói với hắn? Những người đã chọn cách từ bỏ tu luyện đã có kết cục thế nào? Bán chạy, cũng chỉ do mượn danh mới xuất sư mà thôi. Đợi đến khi hết hát rồi, chắc hắn ta phải dùng hết quãng đời còn lại để trả hết khoản vay mua đất lành. Linh thảo cung không đủ cầu, bị ép bán với giá thấp như vậy thì cung không đủ cầu là đúng rồi. Đủ rồi, ta muốn tu luyện. Chân Dương ngắt lời đuổi người đó đi. Thế giới này là như vậy, một kẻ kim đan kỳ như ông ấy có thể làm gì mờ mịt, đạo làm người phải vậy, không tu những thứ khác thì đến cả tư cách bước lên con đường tu luyện cũng không có. Tông môn luôn phân ra làm hai loại, người phàm và người tu hành, nhưng giữa hai loại người có rất nhiều sự khác biệt. Sau khi ra khỏi phòng nghỉ, hắn nhanh chóng vứt sự không vui ra sau đầu. Tất cả chỉ như gió thoảng mây bay mà thôi. Hắn thấy Tuyết Xuân đang đứng đó ngẩn người nhìn trời. Nhìn gì vậy? Ngươi đã trở lại rồi. Xuân Tuyết quay đầu lại. Ta đã nảy ra một kế hoạch trả hết 990.000 linh thạch, khiến nàng ta rất kích động bèn trở nên nhiệt tình. Hiện tại trong đầu toàn là sách hướng dẫn bồi dưỡng. Kiếm tiên, từ bây giờ ta sẽ dần dần đưa ngươi thành kiếm tiên vĩ đại thứ 2 trên thế giới. Hắn nhìn nàng ta với ánh mắt đầy mong đợi. Người xuyên không có hệ thống để gian lận, còn hệ thống của hắn lại chính là Xuân Tuyết. Bây giờ ngươi đang ở luyện khí kỳ, điều quan trọng nhất bây giờ là thăng lên trúc cơ kỳ, nhưng ngươi tự thân tu luyện tốc độ rất chậm. Cho nên trước tiên chúng ta phải thay đổi linh căn của ngươi. Ngươi có nghĩ mình vui mừng quá sớm rồi không? Xuân Tuyết dường như không nhận ra điều này, vẫn vô cùng phấn chấn hỏi. Ngươi đã từng nghe qua linh căn tạo hóa đan chưa? Nghe qua rồi. Hắn ông chút hy vọng cuối cùng hỏi, ngươi có không? Chiếc nhẫn không gian nằm trong tay hắn, còn sạch hơn cả mặt nàng ta nữa. Quả nhiên Xuân Tuyết lắc đầu, không có. Vậy ngươi có tiền mua nguyên liệu thô không? Xuân Tuyết dường như cuối cùng cũng nhận ra vấn đề, do dự lắc đầu, không. Hắn vỗ tay, trùng hợp quá.
Ta cũng vậy, có tiền sớm ta đã sớm nhờ đại sư huynh giúp ta luyện nhưng rồi. Vấn đề là chúng ta không có tiền. Hắn vẻ mặt nghiêm túc vỗ vai Xuân Tuyết. Kế hoạch tốt, chứng tỏ ngươi đã động não rồi, cố lên. Nhìn hắn đứng dậy định rời đi, Xuân Tuyết ngước đôi mắt long lanh lên hỏi người muốn đi đâu. Ngươi hỏi chủ nợ ngươi nhiều thế làm gì? Hắn đi sửa phi kiếm, lúc tìm được Tam sư huynh. Huynh ấy đang cẩn thận cầm một cái dao khắc lên xúc sắc. Tam sư huynh làm gì vậy? Thôi đi, đừng nói nhảm. Tam sư huynh không thèm nhìn hắn, trực tiếp ném chiếc rua qua. Ta đến để đặt hàng. Khóe miệng của hắn gợi lên nụ cười xấu xa. Cuối cùng cũng có ngày hắn trở thành khách hàng. Động tác trên tay Tam sư huynh dừng lại. Huynh ấy ngước mắt lên nhìn hỏi, đặt hàng gì? Hắn giơ tay hất xuống, mảnh vỡ rơi tung tóe khắp bàn. Ta muốn sửa thứ này, dù sao cũng lấy bao nhiêu tiền cùng tông môn. Hắn tin rằng Tam sư huynh sẽ không gạt hắn về giá cả. Hắn mua cũng 30.000 rồi, chắc sửa thì không đắt vậy đâu. Tam sư huynh mặc dù tay nghề không tốt, nhưng hiện tại huynh ấy thực sự thiếu tiền, nên phải xem huynh ấy có chịu sửa không. Nhìn những mảnh vụn trước mắt, Tam sư huynh ngừng mắt. Rốt cuộc nó đã trải qua những gì mà mới có thể gãy nát tan tành thế này. Cũng không biết thanh phi kiếm này trước khi chết đã trải qua bao nhiêu tra tấn. Có chủ nhân không có thực lực như vậy, đúng là tội nghiệp. Để ta xem nào. Tam sư huynh thương tiếc vuốt ve mảnh vỡ lớn nhất trong đám đó, lấy một pháp bảo như kính lúp ra, bắt đầu quan sát. Một lát sau, Tam sư huynh đặt mạnh gương minh hào xuống, nhìn hắn với vẻ mặt nghiêm túc. Ngươi nhặt rác ở đâu vậy? Sư huynh, huynh nói chuyện làm người khác tổn thương. Đây là phi kiếm. Hắn kiên trì phản bác. Vứt đi. Tam sư huynh tiện tay cầm mảnh vỡ, ném ra xa. Rác này không được phân loại tốt lắm. Hắn lại hỏi, nếu, ý ta là nếu trong trường hợp ai đó muốn biến đống rác này thành phi kiếm thì có được không? 50 vạn. Tam sư huynh phun ra một con số lạnh như băng. Sau đó huynh ấy lại cúi đầu khắc xúc sắc trong tay. Không biết ngươi nhặt được đống sắt vụn này ở đâu, nhưng mảnh vỡ có ma tính, phải mất rất nhiều công sức để xóa bỏ nó. Chưa kể thân kiếm bị vỡ hoàn toàn như vậy, pháp trận khắc họa bên trong cũng hoàn toàn bị phá vỡ, cần phải khắc lại. Hơn nữa khi luyện chế thanh kiếm này đã trộn với một số vật liệu, khi đúc cần rèn lại từng chút một. Vứt đi, tiện tay mua một cái mới cũng tốt hơn cả cái rũa hắn vừa từ chối lại bị đẩy đến trước mắt hắn. Bỏ cuộc đi, rác rưởi sẽ làm người thất vọng. Nhưng rũa thì không, ta có một đơn hàng xúc sắc lớn. Bận chết đi được. Hắn đang lạnh lùng dọn rác. Xúc sắc cũng là rác rưởi. Vận mệnh chỉ dẫn, tránh rủi gặp may, sao có thể là rác được? Từ khi vứt bỏ viên xúc sắc đó thì người dùng đã có câu trả lời trong lòng từ lâu rồi. Hắn đẩy chiếc rũa về lại. Sư huynh, tạm biệt. Ngươi không kiếm tiền nữa à? Tam sư huynh ngạc nhiên ngẩng đầu lên. Huynh trả ít tiền vậy ta không làm việc cho huynh. Hắn nhìn lại và mỉm cười rực rỡ. Đại sư huynh còn trả ta nhiều hơn. Rời khỏi xưởng của Tam sư huynh, hắn lại đến phòng luyện đan của Đại sư huynh. Con người phải nhìn về phía trước, mọi thứ sẽ làm bạn thất vọng, nhưng tiền thì không, nếu hắn có đủ tiền. Bây giờ đã mang theo phi kiếm đại khai sát giới rồi, chỉ tiếc là hắn không có, nên giờ chỉ có thể ngồi giã thuốc. Hắn làm việc vất vả cả ngày mới nhận được thù lao của mình, 300 linh thạch. Hắn mệt mỏi trở về tiểu viện. Tuyết Xuân ngồi trong sắc, thấy vậy thì mắt sáng lên. Cuối cùng ngươi cũng về rồi, bận rộn cả ngày rồi. Không biết tại sao, hắn có cảm giác như vợ đón chồng tan làm. Hôm nay kiếm được bao nhiêu? 300 linh thạch. Quá ít. Xuân Tuyết thấy hắn mệt mỏi, cuối cùng cũng nhận ra 1 triệu linh thạch thưởng phẩm đối với hắn là một khoản tiền lớn như thế nào. Không có cách nào, dù sao ta cũng chỉ có thể kiếm được rất ít tiền. Ít như vậy thì không làm nữa, không làm sao được. Khoản vay tháng sau còn chưa trả. Chúng ta còn có khoản vay sao? Chẳng lẽ ta chưa nói với ngươi, để mua thanh phi kiếm đó, ta đã vay 39.000, 3 tháng phải trả xong. Áp lực rất lớn, Xuân Tuyết khó hiểu, vay 9 trả 13. Nhìn cô nàng thế hệ thứ hai này bối rối, hắn bèn giải thích, vay 9 trả 13 nghĩa là lúc đầu ta mượn 30.000, nhưng thực ra họ chỉ cho ta mượn 27.000. Còn 13 là 3 phần lợi nhuận. Đã vay 30 phẩy không phải trả lại 39. Xuân Tuyết cuối cùng cũng hiểu, trừng to mắt. Vậy không phải là vay 27.000 sao phải trả 39.000? 3 tháng đã có 12.000 tiền lãi. Đúng là ăn cướp. Cướp tiền có nhanh như vậy không? Chúng ta còn có thể làm gì nữa? Xuân Tuyết vừa chống nạnh, chính đáng nói. Chúng ta phải ngăn chặn chuyện xấu này thôi. Như vậy thì sẽ vào danh sách đen. Hắn bấm ngón tay tính toán. Cấm tiêu thụ lớn, cấm mua bán cá nhân, thu giữ toàn bộ tài sản. Tông môn cũng sẽ đuổi ta ra khỏi núi. Ta còn phải bồi thường phí huấn luyện của tông môn. Cuối cùng nếu không thể bồi thường, sẽ bị bắt đi Thiên Nguyên Ma để dùng mạng trả nợ. Ta chỉ mới ở luyện khí kỳ, không thể thoát khỏi tay thiên ma đâu. Hắn bỗng cúi đầu than, kể mà không mua thanh kiếm đó thì tốt. Tuyết Xuân ngạc nhiên ngơ ngác một lúc lâu, rồi tự tát mình đúng là đáng chết.